Coba hai. Atau saya kan kaprian, buat kaprian kamu dulu. Nah. Kita. Nah, itu anak kaprian, main dari mulai dulu. Buat kaprian itu kita dulu. Kaprian. Bawa, nah. Rồi trước đầu đặt cái tàu xuống cột cái xoay nó gì bắt chặt bắt cái lời đã đầu rồi cái như này rồi bay rồi như vậy Chơi hoa thoát rồi.
trời mình để cho cơ nhá cái cặp thỏ mười anh chị được mười trăm mươi thôi mười rất mất quá đi tí to lại đi đấy à về bây giờ vẫn còn không ra tiếp rồi rồi mình đọc ghen này đọc mũi này đây cái bắt đây là con anh cái đọc mũi ăn được mà nhưng ông mà cái lăng lót lăng cái điều mới lăng bạ đi rồi lăng đâu bạ là chụp mà trang đi chứ không mua thì cái lăng cái đâu bạ nó cho bố về lông chứ không nhỉ học thông chứ không nhỉ khoảng 70 này rồi ba tập về cho cái VC bay cho mình chỉ chứ ông với cho nó biết cay chứ không nhưng mình trả đạo ai có mọi thằng màu nhân thằng ai đâu nhỉ muốn không đây là lông không lông chắc không lông chắc không